nhé. Hôm nay chạy con bếp này Fezoli, một hãng rất là nổi tiếng về sản xuất bình nóng lạnh này. Con bếp xưởng ngày 6 tháng 11 năm 2023. Cái này của anh thợ là mình nhận cái này của cậu mình nhé. Khi bê bếp vào thì mình nghe thấy tiếng sọc thì là có hiện tượng chắc nổ cầu chì nó vỡ ra rồi. Hỏi cậu thì bật áp thì thấy nhả tung mắt vào nhà nhé. Thế là mình suy đoán là chết công suất này nhé. Mình cắm ống chống cái chọc này. Ồ, vẫn nghe thấy tiếng tiếp lên này. Vậy là hỏng phần nào rồi nhỉ? Nhìn phần bên này thì mình đoán là hồng ngoại này. Đấy, bóng hồng ngoại bên này hồng ngoại. Bên này là bếp từ này. Đây khả năng hỏng bên bếp từ nhé. Bóng FD này. Nó đuổi FD nhanh nháy. Vậy khả năng cao là bên này nó chết công suất này. Mình tháo thực tế xem bên nào nhé. Đây mình đã tháo bếp ra nhé. Nhìn cái bên này là cái hồng ngoại đang bị cháy rồi. Đây, phần hồng ngoại đã bị cháy đứt rồi. Mình sẽ đo kiểm tra xem bên này. Đây, cái cầu chì này. Đây, xoay đây này. Đây cầu chì nhá. Đây cầu chì này. Cái nổ này. Nổ đứt đây, cái cháy đen này này. Đây con này là hỏng hai bên này. Bên hồng ngoại. Hồng ngoại này. Cái hồng ngoại thay mâm EGO khá là cao tiền đấy nhá. Đây mình tháo thực tế là cho nhìn nó dễ nhé. Đang cháy đen một góc này. Con từ khá to nhé. Này chắc công suất lớn này. Nhìn cái mâm này bình thường là mình để ý là nó khoảng 2000 con 2000W đấy. Nổ bung cả cầu chì ra luôn này. Này các bạn nhìn này, bung cả luôn này nhé. Con bếp này đã qua sửa chữa rồi này. Đúng rồi, mình thấy ngày sửa chữa này 21 ngày sửa chữa trên máy kiểm tra sửa chữa này, mình sửa chữa chết rồi, làm hết rồi. Từ 2023 mùng 6 tháng 11 năm 2023, mùng 6 tháng 11 2024, một năm 2 tháng. Đó là lỗ này, công tắc này, cầu chì nhiệt này. Cái con này nhiều khi đấy, công tắc cầu chì nhiệt đấy. Cầu chì nhiệt con này nó bị câu tắt rồi này. Công tắc này không biết là nhà sản xuất hay là bác thợ trước là câu rồi, nó sửa đây, sửa vùng driver này, nó thay hết này, thay cầu này. Này cho mình sẽ làm lại hết đấy. Làm lại mình sẽ chỉnh cái công suất nó phù hợp này. Đấy, con 7805 thì cũng đã thay này. VL này, VL cũng đã thay đã chỉnh như này. Này mình sẽ thay và mình đo từng chỗ một nhé. Con này chạy tụ 0,37 này. Tụ này CG này, tụ rẻ tiền này. Không biết gì. Cái rẻ tiền này nó dùng tụ CG này. Cái tụ này là không có bán nữa nhé. Mình sẽ đi vào xử lý cho mình nhé, quay các bạn xem nhé. Chúng ta tiếp tục đi chất nhé. Chất sò này này, chất cầu nhé, cầu giò này, giò và lên nôi này. Thay lại hết nhé, xử lý luôn nhé. Sau khi kiểm tra tụ nhé, độ này mình độ này 3 con tụ này nó ngang nhau nhé, lệch nhau quá là nó hỏng nhé.
cái con tục này không kiếm này mình xử lý luôn nhé, xử lý 3 con tục này bằng con tục đấy nhé. Thay sò này, bây giờ đã thay mấy con tràn này, thay mấy con tràn mới nhé. Đây mình kiểm tra con điếu này nhé, điếu trên đầu này, trên đầu khả năng là cũng luôn đấy. 23, con này không giỏ nhé. Con điếu trên đầu này 18V nhé. Mình đã đo nó không giỏ nhé. Bây giờ mình sẽ kiểm tra con con RT này nhé, trả nhiệt này nhé. Sò này thọ trước đã thay H30R1602. Này khả năng là nó chạy zin đấy. Thì một cái mâm từ rất là to nhé, mâm từ to mà mình đã gặp qua rồi nhé. Mình nghĩ là con này chạy zin nhé. Mình sửa một số vết từ đôi to này nó dùng H30R1602 nhé. Mình dùng cái con H30R1653 thì nó dòng thấp hơn nhé. Để đáp nó chỉ có thấp hơn nên mình sẽ thay con công suất nó thấp hơn, chạy nó sẽ nóng nhanh chết sỏi nhé. Mình sẽ thay một tí, mình sẽ kẹp nhẹ cho bạn xem. Là mình phải những con bếp này, khi con bếp này nó sửa làm lại rồi, đây làm lại từ 6/1, nó được hơn 1 năm rồi, hơn 1 năm thời gian nó cũng bay đấy. Mình chết thì nó cũng rõ nguyên nhân. Con tụ này, con tụ là cộng thẳng này mình đo có 0,35 này, chạm mình người ta giảm 0,2 cũng trên mức chết đâu. Nhưng nhà mình là thấy nó sai số này, con tụ này nhiều khi nó giảm nữa, nhiều khi thợ không mua được, không bán. Mình trường hợp này mình gặp nhiều nên mình đã độ 3 con tụ này, mình đã thử rồi. Đây mình sẽ bọc gen mấy cái chân này này, mình bọc gen cái chân này để nó tránh cho cái trường hợp nó không là nó chập nhé, nhiều khi nó bẩn đấy. Nhiều trường hợp ấy chập cầu này thôi nhưng mà chết vì xử lý đấy, xong điện rất là mạnh luôn đấy. Vài mới là Tết này rồi, công việc rất là khá là cố gắng quay cho các bạn là để nói nhiều nhưng mà tập này nó khá là vội. Cái bên này làm lại nên là phải làm lại hết đi, làm lại khối driver này, làm lại kiểm tra tụ, làm hết tí nữa phải kiểm tra khối nguồn đấy. Này mình tí mình phải hàn đắp mình nó dày tí nhá, tầm nhiệt nhá, mình phải kẹp nhiệt xem con này nó có bị lên nhiệt không. Chung là sửa bếp này khó này nó cũng không khó nhưng mà cái công suất này nhiều khi nó cũng rất là mất thời gian nhé. Nhiều con đã thay vào cái thay sò và nó lại bụp nhé. Nhìn thì có gọi có thay mỗi công suất thay tụ thôi. Thế nào mình cứ làm từng bước thôi, kiểm tra sò lên xem nó bị sao không. Chết sò thì thay sò thì việc đơn giản nhất là sò phải chuẩn. Sò không chuẩn thì các bạn có thay bao nhiêu đi chăng nữa thì nó chết đến khi nó chết sò lại, là khi nó kéo theo một số con driver chết theo. Thì mình cố gắng đắp thêm để nó diện tích các tiếp xúc nhiều hơn, để tổ chức nhỏ nó bong hết cả mặt. Mình hàn này hàn rất kỹ nhé, mình tiếp nhé. Cái chân mà nói chuyện hàn này cái này nó tụt xuống này, con trở xăm này mình hàn lại nhé. Hàn này nó tụt xuống này, chặt vào chân con sò này, khi không hàn thì tại sao hàn này ăn đòn này. Con này mình cắm lên kiểm tra nữa, kiểm tra xem khối nguồn này, nguồn có vấn đề không đấy. Khối nguồn nhiều khi lúc mình test không nó chạy rất ok nhé, nhưng mà khi có tải vào, có quạt chạy vào nóng là nó sụt áp. Nhiều trường hợp là nó trong quá trình nó đang sử dụng nó bị sụt áp nó lại chết. Mình sẽ vệ sinh mình cấp ngoài cho nó. Cái công việc sửa chữa này nhiều khi mình ngồi nhìn người khác làm thì bao giờ nó cũng nhàn hạ, chẳng có vất vả gì đâu. Bây giờ thay mấy cái con linh kiện mấy trăm lấy bao nhiêu cách chẳng đấy. Nói chung là trong trắng ngoài thèm thôi mà. Mình đợt vừa rồi cũng bị viêm phổi do cái món hàn này, tiếc này, đánh cho toàn mùi xăng thơm, mùi tiếc hàn lâu lắm. Còn mình đã không dùng nhựa thông nhé, dùng nhựa thông còn rất nhiều khó nhé. Các bạn nào dùng nhựa thông thì rồi bạn sẽ biết khó rất nhiều. Vệ sinh này còn xăng thơm mùi rất là hắc nhé. Thay một cái nọ mới, thanh trục đi, cấp nguồn xem có gọi là vấn đề gì không. Bật nguồn đi nhá. Không thấy tiếng kêu, cái này không lo.
hoa để đo khối nguồn này mà. Ở trên 785 có 8V này, 5V này nhá, nhưng trong nguồn 8V này. Cái này nó cũng bị xây gì nhỉ? Này nó không chết nguồn nên mình không có quan tâm lắm, xây. Xây nó có một cái lớp phủ keo cho ẩm lên này, thì nó cũng không rõ. MP02. Trên này chắc chỉ lấy 18V luôn nhé. Mình nhìn qua thì 12V ở đây này. Ra 22V. Ây, xả một phát rồi. Để tạm nhiệt nó dập nhé. Nên cho còn xả mình buông. Mình đo con tụ 25V nọc nguồn cấp từ driver này. Đây 18V này. 17,73. Đo lên là chân cảm biến rồi nhá. Chân cảm biến xem 5V này. Nhiều trường hợp nó chết soi nhưng mà nó chết đường cảm biến rồi nhá. Nhìn thấy nó khá là lắp nên là phải check luôn. 4,6V này. Con này nhá, con này kiểm tra tụ cộng hưởng giảm chỉ số này thay này, đo tụ ok này, chết cầu diode này, chết sò này. Khối driver có 1-2 con bị sò nên là mình thay cả luôn nhá. Đo khối nguồn đã đủ 18V nhá. 5V nó bị xử lý. Mình bây giờ sẽ đóng vào bo nhé. Rồi test này. Cắt nhiệt để xem nó có bị khói nhé. Cắm vào bóng chống chập trước kia, bật lên này. Rồi báo lóc rồi. NO. Chưa nó đang báo F5 này. F5 là chưa có mâm nhá. Chưa có mâm từ không nhận nổi đấy. Quên mình chưa bắt mâm. F5 này có khả năng là cảm biến, mình thường cắm cảm biến này, chưa bắt mâm vội nhá. Cho nó báo lỗi gì nhá. Mình check luôn lỗi luôn nhé. Vậy con này F5 là bị lỗi chưa cắm cảm biến nhé. Chưa cắm cảm biến mặt bếp, nóng mặt bếp nhé. Rồi mình sẽ lắp mâm từ vào nguồn đây này. Bóng chống quá tải nó hơi sáng một chút nhé. Một chút thì khả năng là do cái bóng cái tụ 50 nhé. Mình bật lên này. Đấy, nó có cắn từ rồi. Quên mất không kẹp nhiệt cho các bạn xem. Để mình thử đấy, mình sẽ kẹp nhiệt cho các bạn xem sao nhé. Cắm qua bóng, cắm trực tiếp này, nhìn trực tiếp nhé. Nghe tiếng từ ăn lên nhưng mà chưa thấy tiếng quạt quay nhé. Mình phải check xem quạt đây, check trong quạt nó có
xem sao. Quạt không quay nhá, hay là mình quạt nó chạy êm quá mình nghe không rõ nhỉ. Để bỏ kính này check lại. Bật bếp lên này. Quạt có quay nhá. Quạt đã êm quá mình nghe không rõ. Đây mình đã cấp nhiệt, đã kẹp nhiệt này, và sỏi giờ nó đang lên rất là nhanh này, 55 độ này, ở mức 9 này. Hôm trước mình có sửa một con bếp từ đơn mình kẹp mà khi nhiệt độ sôi của nó nhé, nó cũng chạy 1900W nhưng mà nó rất là tối ưu nhá, nó chỉ có 45 độ khi mình sôi liên tục thôi. Là các bạn nhìn này, đây nó lên 60 độ rồi này, mình đang để giới hạn. Đây, ngồi gần cho bạn nhìn nhé, để giới hạn 72 độ là sò. Nên là khi nhiệt ở những con bếp từ này rất là cao này. Nhiều con nó chạy mà đang sôi này nó đã 80 độ rồi, là những con đấy rất dễ quay đầu nhá. Rồi có tiếng chì tạch nha. Đây mình sẽ test thêm này. Những cái bếp mà nó có tiền sử nó có bếp có chức năng bút này nha. Bút này mình chỉ dùng tạm thời thôi, mình dùng liên tục là sò rất dễ chết nhé. Các bạn nhìn này, nhiệt độ sò nó 70 độ rồi này. Bếp phả ra hơi rất là nóng nhé, đặt 72 độ này.
Đây mình sẽ tắt đi mình sẽ tra dầu cho quạt rồi mình sẽ check thêm nhé. Vì nhiệt độ này nó chạy rất là cao, là cái tỷ lệ quay đầu chết sò quay đầu nó trở lại rất là cao nhé. Sò nó đang nhiệt cao quá nên là mình sẽ check trong cái quạt này nó chạy mắc công suất nhé, hay là nó chỉ chạy ở 12V. Nhìn cái chân quạt này như là thợ trước cũng đã thay quạt rồi này. Đây mình sẽ bật lên nhé. Thì nó đang báo cảm biến này, cắm cảm biến này. Mình đã độ cái mạch quạt cho nó quạt nó chạy nhanh hơn nhé. Đấy, các bạn nghe tiếng gió. Đo điện áp chân quạt này 17V này. Mình cũng chưa có phương án nào nó tối ưu hơn. Mình đang dùng con tụ 1000 này. Cái này có dùng cái tụ 470 cũng được nhé. Quạt nó chạy như này là 17V là cũng là khá là ok đấy. Nhưng mà khi nhiệt nó sò nó nóng thì nó sẽ tăng tốc cái quạt lên nhé. Mà chờ đến sò nóng thì là nó mất một cái khoảng thời gian làm cho sò nó chạy nhiệt nó là cao rồi nhá. Đây mình sẽ lắp cái cảm biến rồi nhá. Lắp cảm biến rồi mình sẽ test này, test là xem nó có thay đổi nhiều không nhé. Bật test này ở mức 9 luôn nhé. Các bạn nhìn cái đồng hồ nhiệt này, bây giờ là 21 độ này, 22 độ này. Đấy, các bạn nghe tiếng quạt nó chạy to hơn lúc trước mình test không? Quạt tản nhiệt kém là nó gây ra sò nóng nhé. Sò nóng là nó nhanh chết nhé. Mình can thiệp như này xem là nó có cải thiện không. Nhưng mà nhìn này, các bạn nhìn cái đồng hồ nhiệt nó lên trông thấy luôn này, 35 lên theo từng giây luôn, nhiệt rất là cao này. Nhiệt có những con bếp đời cao này mình thấy nhiều con không được tối ưu nhé. Sò nó chạy ở nhiệt rất là cao này, con 60-65 độ thì còn đỡ nhé. Những con nó lên 70-80 độ nữa. Trong khi bếp đơn nhé, bếp đơn nó tối ưu như hôm trước mình sửa một con Bluetooth nó chỉ 45 độ khi nước sôi liên tục nhé, nó tăng rất chậm nữa. Đây các bạn nhìn này, lên 53 độ rồi này, nước đã sôi rồi nhé. Đây 56 độ rồi này. Đấy. - 58 độ. Nhiều khi mình test liên tục này, nhiều khi đến tầm 60 độ này mình tắt phát bật lên là nó đã chết sò rồi. Những con bếp này nhiệt cao rất là dễ quay đầu nhé. Đấy, mình test đến 70 độ mình đã phải tắt rồi. Thường là những cái bếp này nó không như bếp lẩu thì mình sôi liên tục thì mình vẫn ăn luôn. Bếp đun này thì sôi thì mình cũng sẽ không đun trong khoảng thời gian dài, nên là khi có thể nhà sản xuất họ thiết kế nó
khác đi nhá. Nhưng theo mình thì cái này nó chưa được tối ưu nhiệt này. Quạt họ thiết kế quạt nó không chạy luôn nhé. Bật lên cái quạt nó chỉ chạy 12V này, nên là quạt nó không chạy mắc cái tối đa cái sức quạt lên, nên là tản nhiệt nó kém nhé. Đã lên 68 độ rồi này. Lên 70 độ rồi. Khả năng mình sẽ xét lại nhé. Nó đủ nhiệt độ là nó ngắt đấy. Mình sẽ xét lên 80 độ nhé. Đấy là nó đủ 72 độ là nó ngắt đấy. 82 độ đi. Ok nhé. Nhiệt nó cao quá. Vậy mà khi mình mà test bút này là đun ở chế độ bút là rất nguy hiểm nhé. Chế độ bút này nó bắt bếp phải làm với 120 150% sức đi. Bạn nhìn thấy đồng hồ nhiệt đang là 71 độ này. Mình test một lúc nữa xem là nó có lên 80 độ không nha. Hiện tại nó là 74 độ C rồi. Cái bếp đơn nhá, khi mình test là đến nhiệt độ sôi liên tục, cứ để sôi liên tục nó không hề tăng cái nhiệt độ này đáng bao nhiêu nhá. Đây như con này nhiệt độ nó tăng rất là nhanh rồi. Bảy 7 độ C rồi. Bảy 8 rồi. Đấy là mình đã can thiệp cho quạt nó chạy mắc tốc độ nhé. Cái này nó thực chất là nó đã cải thiện rất nhiều so với trước đây rồi. 80 độ rồi. Mình tắt đi, không là cái này nó ngắt nguồn luôn, là quạt nó không chạy nhiệt nhé. Đó, nên là nhiều khi mình không cải thiện cái quạt cho nó tốc độ nó quay tốt hơn nhé, thì chả mấy được nó lại chết sò lại quay trở lại, mình phải bảo hành nhé. Con này mình sẽ để như này với cái tốc độ mình cải thiện như này để mình xem là nó có quay đầu không. Nếu mà quay đầu thì mình sẽ quay cho các bạn xem. Thì mình muốn thử nghiệm với con này. Nhiệt nó đang sò, nó rất là nóng, nhưng mà rất là may mắn thì con này mình tắt đi, nó vẫn báo nhiệt cao này, mà nó không ngắt quạt luôn nhé. Nhiều con bếp nhé, cái nhược điểm của nó khi đã nhiệt sò nó chạy rất là cao rồi, và khi mình tắt bếp này, mình nhấc bếp ra nhé, là nó ngắt quạt luôn, dù ở nhiệt độ nó đang 60 độ C nó đang ngắt quạt rồi. Mình thấy những con bếp đấy mà đang chạy như này mà nhiệt sò nó cao là ngắt quạt, là quay đầu thì mình có xử lý bao đi chăng nữa là nó quay đầu liên tục nhé, rất nóng nhé. Con này mình cũng xin dừng lại đây nhé. Con bếp này nó không được tối ưu nhiệt đâu. Quạt mình đã can thiệp rồi, còn có nước tốt hơn là mình thay cái quạt này vào này.
Con này thì nó sẽ tít và nó cho cái lượng gió nhiều hơn so với cái quạt kia nhé. Quạt kia mình thấy là đã bị thay đổi rồi, không còn là quạt zin của nó.